Em Linh xin chào cô chú anh chị. Video hôm nay rất đặc biệt đó anh chị. Hôm nay là ngày cuối cùng của năm 2025 rồi. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng em Linh và kênh Sương Linh Vlog. Chúc cô chú anh chị đạt thật nhiều thành công và ngập tràn may mắn. Tết đến xuân về, kênh Sương Linh Vlog sẽ tiếp tục với những món ăn ngày Tết nhiều hơn. Hy vọng có thể đem đến cho anh chị có thêm sự lựa chọn cho mâm cơm dâng lên ông bà, sum họp gia đình cũng như tiếp khách tới chơi nhà năm mới nha anh chị. Hôm nay em Linh làm bắp bò Tứ Xuyên. Món ăn Tứ Xuyên đã rất được ưa chuộng rồi anh chị. Bắp bò Tứ Xuyên đặc biệt ngon, lại hợp lý khi làm món ăn tiếp khách. Mời cô chú anh chị vào bếp cùng em Linh nha. Ở đây thì em Linh đã có ký rưỡi đến 1,6 kg bắp bò. Ôi cha, hôm nay bắp bò ngon quá anh chị em. Em Linh hôm nay là vừa mua được bắp thường. Đây là bắp thường ha. Bắp thường thì nó sẽ ít gân hơn là bắp hoa. Vừa mua được bắp hoa. Trong bắp hoa thì nó sẽ có nhiều gân như thế này. Rất là ngon luôn. Để trộn bắp bò thì ở đây em Linh sẽ dùng 10 g quế, 2 trái thảo quả, 5 hoa hồi, 6 đầu hành và 30 g gừng. Ở đây thì mình có thể dùng riêng bắp hoa không hoặc là dùng riêng bắp thường không, nhưng hôm nay để cho mọi người phân biệt được bắp thường và bắp hoa thì em Linh mua cả hai luôn nha. Bây giờ thì em Linh sẽ đem đi rửa cái phần bắp bò này. Mình nấu bắp bò vì thời gian nấu rất là lâu nên nếu như dùng thịt mềm, khi nấu xong thì thịt của mình nó sẽ bị bã ra và không còn ngon nữa. Bắp bò thì cái thịt của nó chắc hơn, thì khi nấu xong bò của mình sẽ ngon hơn nha. Bò sau khi mình rửa sạch xong, cắt bỏ lớp màng ngoài của bắp bò, mình cắt bớt ra thôi. Còn cái phần trắng trắng dính vào bò thì mình cứ để nguyên nha. Cái này ở chợ thì người ta cũng đã luộc cho mình rồi á. Bây giờ mình chỉ cần luộc sơ lại nữa thôi là được. Mình cắt lượt cả hai cái bắp bò luôn nha. Mình nhớ là chừa lại phần gân trắng ha, mình đừng có cắt hết cái phần gân trắng đi nha mọi người. Rồi bò mình đã cắt xong cái phần màng trắng ở bên ngoài rồi thì bây giờ mình sẽ luộc phần bắp bò này. Mình sẽ cho bắp bò vào nồi. Mình sẽ cho nước đổ ngặt bắp bò. Mình sẽ cho gừng và đầu hành vào. 2 trái thảo quả mình cho vào luôn. 10 g quế, 5 bông hồi. Và mình nhớ cho rượu trắng ha. Ở đây mình sẽ cho 30 ml rượu trắng vào. Rượu này thì mình có thể dùng rượu gạo hoặc là rượu nếp đều được. Phần này nấu xong thì mình sẽ đổ bỏ cái phần nước nên là mọi người không cần phải dùng rượu quá xịn đâu. Và mình sẽ bật bếp. Và mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối nữa. Để cho bắp bào của mình nhanh mềm mà vẫn giữ được độ dai thì mình sẽ cho vào đây nửa muỗng bột baking soda. Bây giờ thì mình sẽ nấu sôi bắp bò này. Bọt ra rất là nhiều luôn, mình sẽ vớt bọt luôn. Sau khi vớt bọt thì mình sẽ đậy nắp lại và hầm với lửa nhỏ. Mình hầm với lửa nhỏ khoảng 1 giờ. Bắp bò mình đã hầm được khoảng tầm 1 tiếng rồi, nó cũng bắt đầu hơi mềm rồi đó. Thì bây giờ em sẽ gắp cái phần bò này ra để rửa sơ lại. Bò mình đã gắp ra như thế này rồi thì mình sẽ rửa sơ lại với nước. Ở đây thì em sẽ giới thiệu một số nguyên liệu để mình hầm bắp bò. Mình sẽ có 50 g gừng, 7 đến 10 lá nguyệt quế, một ít tiêu xay, 10 bông hoa hồi, 4 g đinh hương, xuyên tiêu 4 g, 2 g trần bì, 5 g ớt bột. Ớt bột thì ở đây nếu mà mình ăn cay nhiều thì mình cho nhiều, còn nếu như mình không ăn cay mình có thể cho ớt bột Hàn Quốc thì nó sẽ ít cay hơn mà nó lên màu cũng đẹp hơn nữa. Đây là giấm đỏ. Giấm đỏ này thì em Linh có sẵn giấm đỏ đen này thôi, còn nếu như mà mọi người có giấm đỏ của hãng Hải Thiên thì nó màu của nó sẽ đẹp hơn nữa nha. Giấm đỏ 240 g, độ tiểu hơn 200 g, đường phèn 500 đến 700 g. Ở đây thì mình sẽ canh theo cái độ mặn của nước tương để mình cho đường nha. Thì mình sẽ nêm theo khẩu vị gia đình của mình. Lúc đó thì mình sẽ gia giảm lượng đường. Đây em Linh có nước tương Hải Thiên. Nước tương Hải Thiên em Linh xài 400 g. Đây ha, nước tương hiệu Maggi đậm đặc này thì em Linh sẽ dùng 350 g. Và mình sẽ dùng thêm một ít ki cáp này nữa để tạo màu. Bây giờ mình sẽ tiến hành nấu phần bắp bò. Mình sẽ cho vào nồi 1,2 lít nước lọc, 50 g gừng, 10 lá nguyệt quế. Mình sẽ cho tất cả các cái nguyên liệu vào ha, 2 g trần bì, 5 g ớt bột, 10 hoa hồi, 4 g xuyên tiêu, 4 g đinh hương, 240 g giấm đỏ, 200 g rượu hoa tiêu, 350 g nước tương Maggi, 400 g nước tương Hải Thiên, 500 g đường phèn, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Ngoài ra thì mình sẽ cho thêm vào đây 25 g bột ngọt. Nếu như mọi người không ăn bột ngọt thì mọi người cho ít thôi nha. Nửa lượng này thôi là được. 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh dầu mè. Tương đậu bản thì mình sẽ cho hết nguyên hũ này vào luôn nha. Đối với tương đậu bản này thì nó sẽ có vị cay mặn rất là đặc biệt luôn. Bắt buộc là phải có cái tương đậu bản này nha anh chị em. Anh chị em thử dùng cái món tương đậu bản này cho gia đình mình dùng nha. Bây giờ thì mình sẽ bật bếp nấu. Và mình sẽ khuấy cho phần đường này nó tan hết ra. Hồi nãy em Linh chưa cho ki cáp thì bây giờ em Linh sẽ cho một ít ki cáp vào nữa nha. Ki cáp thì mình cho để lên màu thôi ha. Mình sẽ chờ cho đường tan hết để.
Rồi và đường đã tan hết rồi thì mình sẽ nêm thử coi là vừa ăn chưa nha. Mình cứ nêm theo khẩu vị gia đình nhà mình thôi. Mình nêm vừa ăn rồi và đường cũng đã tan rồi thì mình sẽ cho bắp bò vào nha. Mình cho bò vào rồi thì mình sẽ đậy nắp lại. Mình sẽ hạ lửa nhỏ và nấu 60 đến 70 phút. Sau 70 phút thì bò của mình đã được rồi thì mình sẽ mở nắp ra xem như thế nào nha mọi người. Thơm lắm mọi người. Bây giờ thì em sẽ thử coi là bò đã mềm chưa. Bò của mình cũng mềm rồi. Để cho cái bò của mình nó thấm thêm một tí xíu nữa. Nhưng mà mình tắt bếp đi nha, mình không cần phải mở bếp nữa đâu. Mình cứ để ngâm như vậy thêm 15 phút nữa. Sau khi mình đã ngâm được ở trong nước này 15 phút rồi thì mình sẽ vớt cái bò này ra luôn. Và mình sẽ không rửa lại nha, mình chỉ vớt ra thôi. Cái màu lên cũng rất là đẹp thôi, nhờ có cái ớt bột Hàn Quốc đó mọi người. Rồi mình sẽ để cho nó ráo một tí xíu. Bây giờ thì mình sẽ luộc lại cái phần nước lúc nãy nha, mình hầm. Nước này sau khi mình lọc lại thì mình sẽ để vào ngăn mát tủ lạnh. Nếu mà lần sau mình có nấu thì mình cứ lấy nước này ra mình nấu thôi. Và mình sẽ chan sốt bằng cái nước này luôn. Bò của mình đã ráo rồi thì bây giờ mình sẽ cho vào bàn bọc thực phẩm. Để qua một đêm cho cái phần thịt của mình nó cứng lại. Thì ăn nó sẽ ngon hơn, nó chắc thịt hơn. Rồi, mình sẽ cuốn chặt lại như thế này và để vào ngăn mát. Cuộn kia thì mình cũng sẽ làm y như vậy luôn. Mình sẽ bỏ vào ngăn mát tủ lạnh để qua một đêm. Bò của mình sau khi mình đã bỏ trong ngăn mát tủ lạnh một ngày thì bây giờ mình sẽ lấy ra và cắt thử cho mọi người xem. Cái này mình cắt càng mỏng thì nó sẽ càng ngon nha mọi người. Đây, nếu mà cái phần bắp bò ha thì nó sẽ xen lẫn vừa thịt vừa gân như thế này thì nó sẽ nhìn nó đẹp mắt hơn nha. Bắp bò thường thì chỉ có nạc chứ không có gân nhiều như là bắp hoa. Mình đã luộc lại cái phần nước nấu, mình làm nước sốt luôn. Nếu như mà mọi người thích thì mọi người có thể chan lên trên bò, còn không thì mình để chấm như thế này nha. Nhìn nó cực kỳ hấp dẫn và rất là thơm mùi thảo mộc luôn. Ăn vào thì vị đậm đà, thơm thoang thoảng của thảo mộc, ngon hơn là bò khô luôn đó mọi người. Mọi người nhớ làm thử nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và chúc mừng năm mới cả nhà.